Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại động Park Ao. Đây chính là điểm đến quan trọng nhất trong ngày hôm nay, trong cái chuyến đi Luang Prabang của mình. Vậy thì mình đã đến đây như thế nào? Chúng ta hãy cùng bắt đầu hành trình ngày hôm nay nhé. Ok. Mục tiêu của sáng nay là đi tới động Park Ao, động linh thiêng với 4.000 pho tượng Phật. Động ở khá là xa nên là sáng ra mình phải nạp năng lượng thật kỹ. Khách sạn này có khu ăn sáng theo kiểu rất Tây. Thì ra là anh chủ khách sạn này là Tây thật. Tới lúc ăn sáng xong thì trời mưa các bạn ạ. Mình đã thuê sẵn xe máy để bên kia rồi và nhờ khách sạn thuê hộ luôn. Giá thuê ở đây thì đắt hơn ở bên khách sạn cũ một chút, là 150.000 kíp một ngày. Có những lúc thì trời mưa rất là to ấy, cho nên là mình cũng không biết là hôm nay có đi chơi được không. Cho đến khi nhìn thấy một cái bác Tây chờ rất là lâu và vẫn đội gió đội mưa để đi thì mình cũng có thêm quyết tâm bất chấp. Động Park Ao, mục tiêu của sáng hôm nay chính là điểm nằm ở ngoại ô cố đô Luang Prabang. Hang động Park Ao này nằm trong một cái núi đá vôi trên ngã ba sông Nam Ao và sông Mekong. Vì vậy cho nên là kiểu gì cũng sẽ cần phải đi thuyền. Như vậy là sẽ có hai lựa chọn để đi. Một là chúng ta sẽ đi thuyền từ Luang Prabang đến tận cái động Park Ao này luôn. Hai là mình sẽ đi xe máy hoặc là đi một cái phương tiện gì đó tới làng Park Ao, rồi từ từ mình sẽ đi thuyền qua. Thì tất nhiên là mình sẽ chọn đi bằng xe máy rồi. Excellent. Quang cảnh đường đến làng Park Ao siêu đẹp luôn các bạn ạ. Có những cái khu rừng lá vàng rất ấn tượng luôn đấy. Khi gần đến nơi thì chị Google cho mình đi lạc vào một khu như thế này, như kiểu là trường học hay sao ấy. Chắc chắn là không phải là cái bến mà mình cần tìm rồi. Sau một hồi mò mẫm thì mình đã ra được bến thuyền Park Ao. Cảnh sông cũng rất là đẹp. Đầu tiên thì phải tìm cách để mua vé qua sông đã. Mình có thấy thuyền ở đằng xa kia rồi, nhưng mà không biết là sẽ mua vé ở đâu, và cũng không biết là nên hỏi ai. Mùa này không phải là mùa cao điểm nên cũng không có khách nào ngoài mình cả. Thế là mình đành tạm gửi xe ở đây và đi tìm. Lần mò mãi thì thấy chú này. Chú ấy rất là nhiệt tình luôn. Và giá vé đi thuyền ở đây thì rất là rẻ nhé. Chỉ có 13.000 kíp một người thôi. Xuống thuyền ý thì thấy một chú rất là lớn tuổi rồi mà vẫn phải chèo thuyền. Tất nhiên thuyền thì vẫn là thuyền máy thôi, nhưng mà cũng phải mất khá là nhiều sức đấy, nên là trông khá là thương chú. Trời thì vừa mưa xong nên là hơi âm u, và nước sông thì đã đục càng thêm đục, nhưng mà toàn cảnh thì vẫn vô cùng là lung linh. Bây giờ thì mình đang ngồi ở trên thuyền để đến với cả là động Park Ao, và cảm giác rất là dễ chịu. Trên sông bây giờ rất là mát. Quãng thời gian để qua sông là khoảng 15 phút thôi, nhưng mà lòng sông ở đây thì rất là rộng. Từ xa thì mình đã nhìn thấy được núi đá vôi với hang động rồi. Để đi vào bên trong ấy, thì các bạn sẽ cần đi qua một đoạn với các cái thùng nổi. Nó sẽ cũng hơi chòng chành một xíu nên là cần giữ thăng bằng. Sabaydi. Yeah, how much for the ticket? 20,000 kíp for one. Yes. Giá vé vào động thì chỉ có 20.000 kíp một người thôi. Động Park Ao này sẽ có hai động. Ở dưới là động Tham Tinh và ở trên là động Tham Thương. Cũng không biết là mình đọc có đúng không, nhưng mà có hai động trên và dưới như thế. Thì bây giờ mình sẽ vào động dưới trước. Bước vào một cái là thấy rất nhiều em bé bán đồ lưu niệm luôn. Sabaydi. Wow, vào đến nơi một cái là đã thấy rất là nhiều tượng luôn. Ở dưới động dưới này thì có khoảng 2.500 tượng. Super. Các bạn có thắc mắc là tại sao ở đây lại nhiều tượng như vậy không? Khoảng hơn 300 năm trước, khi kinh đô Luang Prabang bị ngoại xâm thì người dân Lào ban đêm đã chèo thuyền trốn giặc để cất giấu tượng Phật ở đây. Như thế mới thấy được rằng là cái tình yêu và niềm tin của người Lào với Phật rất là lớn.
Ở đây thì có rất nhiều các pho tượng, lớn có, nhỏ có, mới có, cũ cũng có. Phải nói là siêu nhiều tượng. Bây giờ thì mình sẽ đi lên động ở phía trên. Để đi tới động phía trên thì sẽ mất khoảng 200 cái bậc thang giống như thế này. Ok. Mình đã có mặt ở động trên. Ngay phía ngoài của động là một tượng Phật vàng rất là khác biệt. Ngay miệng động thì có một cổ vật khá kỳ lạ. Động ở trên này thì tối và huyền bí hơn và có rất là nhiều pho tượng rất là đẹp. Tuy nhiên thì số lượng sẽ ít hơn là ở động dưới. Số lượng tượng Phật là khoảng 1.500 tượng. Trước đây khi còn là thể chế quân chủ, nhà vua của Lào đều tới thăm hang Phật vào ngày Tết Lào, tức là Tết Té Nước ấy, và sẽ ngủ qua đêm ở trong một ngôi chùa hoàng gia ở cái bản Park Yao mà mình đã đi qua rồi ấy. Vào ngày Tết thì người dân cũng sẽ tấp nập dùng ghe, thuyền từ Luang Prabang ngược dòng tới hang Park Yao này để hành hương, và cũng dùng nghi thức là dùng nước hoa thơm để tắm Phật. Bây giờ thì mình sẽ đi về. Trong những cái điểm được gợi ý khi đi từ động Park Yao thì có một cái làng tên là Ban Sang Hai. Làng Ban Sang Hai này nổi tiếng là sản xuất ra một số dòng rượu ở Lào. Thường thì rượu ở đây cũng nấu từ gạo nếp giống như ở Việt Nam mình. Sau đó thì sẽ ngâm theo những cái động vật nữa, ví dụ như là tắc kè này, rắn này. Bên cạnh đó thì làng cũng còn dệt và bán khăn, như là những chiếc khăn mà bán ở chợ đêm. Excellent. Nhưng mà bởi vì mình không uống rượu nên là mình chỉ ngó nghiêng một xíu rồi sẽ đi ra luôn. Với dụng ý là đi mua quà cho nên là trên đường về thì mình có ghé vào một cái siêu thị mà ở đây chắc chủ là người Hoa để xem đồ có gì để mua về không. Nhưng mà nhìn đi nhìn lại thì toàn đồ Trung Quốc thôi nên là lại đi ra. Tiện đường thì bọn mình ghé vào quán này tên là Asalin. Mình cũng gọi tạm cơm rang, trứng đúc cùng với tom yum. Nói chung là ăn cũng ổn và bữa ăn này thì chỉ có giá là 114.000 kíp thôi. A few moments later. Sau khi ngủ tĩ tã thì mình quyết định đi đến một điểm lẽ ra phải đi từ hôm qua, đó chính là Bảo tàng Quốc gia hay Cố cung Luang Prabang. Đầu tiên là mình sẽ đi mua vé trước. So how much for a ticket? 30,000. Vé vào Hoàng cung là 30.000 kíp. Okay. Và vé ở đây cũng quẹt được giống như ở thác Quang Si này các bạn. Awesome. Ấn tượng đầu tiên khi bước vào trong chính là ngôi chùa chính. Đây chính là ngôi chùa sáng trưng hôm qua lúc mà mình xem cắt thực ấy. Bên trong thì không được chụp hình. Phải nói là rất là đẹp và ấn tượng. Tuy nó không quá là lớn nhưng mà có rất là nhiều những cái đặc trưng riêng của Lào. Bây giờ thì là mới tới Hoàng cung. Cung điện này thì được xây dựng vào năm 1904 và trước đây là Hoàng cung của vua Si Savang. Ông sinh năm 1905 và mất năm 1959. Sau này thì khi mà vua băng hà thì thái tử là Savang Vathana đã sống tại đây. Năm 1975 thì chế độ quân chủ đã bị lật đổ và gia đình hoàng gia bị đưa vào trại cải tạo. Năm 1995 thì cung điện này đã chuyển đổi thành bảo tàng quốc gia. Tuy nhiên thì là họ không cho phép mình quay ở bên trong nên là mình không chia sẻ được nhiều. Bên trong này thì cũng có khá là nhiều báu vật nhé. Trong những cái thứ mà mình có thể quay được ở bên ngoài thì có một cái rạp hát nữa. Và đây cũng là một cái điểm mà nhất định cần phải đến khi mà các bạn tham quan bảo tàng quốc gia. A few moments later. Buổi tối thì bọn mình đi ven sông và quyết định vào cái nhà hàng này. Vừa nhìn thì chắc hẳn bạn cũng sẽ nghĩ ngay nhà hàng này là của Ấn Độ đúng không?
thì thực ra là cũng gần đúng. Khi mà mình tìm hiểu thêm thì mình phát hiện ra là nhà hàng này là của Sri Lanka, có tên là Taste of Ceylon Luang Prabang. Không gian của cái nhà hàng này thì phải nói là rất là đẹp và nhân viên thì cực kỳ nhiệt tình. Cái nhà hàng này thì có thể ngó ra được sông Mekong. Bọn mình gọi cơm rang được đặt trong một cái tô khá là bự như thế này, cùng với cả là xôi ăn kèm với xúc xích Lào khá là ngon. Và cái bữa tối này thì chỉ có 157.000 kíp mà thôi. Tranh thủ vẫn có xe máy thì bọn mình tiếp tục đi chợ đêm và sau đó lại vào JC Minimart để mua quà. Còn lại cái Minimart này là một trong những cái Minimart lớn ở Luang Prabang. Ở đây có cái xe kéo rất là hay, trông cái bánh nó trơn và tiện hơn là mấy cái siêu thị của mình. Sau khi đã mua xong thì bây giờ bọn mình sẽ ngủ thật ngon để ngày mai lại quay lại Việt Nam. Mình vừa check out khách sạn xong và bây giờ thì sẽ đi ăn trưa. Vì là ngày cuối rồi nên là mình cũng thong thả đi chơi thôi. Trả bù cho hôm qua mưa xối xả thì hôm nay lại nắng tưng bừng. Vừa đi tìm quán ăn mình vừa ngắm lại Luang Prabang thêm một lần nữa vì chả mấy chốc thì sẽ về rồi. Có dịp thì mình sẽ quay lại đây và tận hưởng nhịp sống chậm và yên bình của Lào. Vô tình đi trên đường thì mình thấy nhà hàng này và ghé vào luôn. Mình gọi một cái bát bún bò kiểu Lào và cái bữa trưa này thì rất là rẻ, chỉ có 30.000 kíp thôi. Ở Lào thì họ hay buộc những cái rau thơm vào như thế này rất là hay nhé. Cute. Giờ thì mình sẽ đi túc túc để ra sân bay. Okay. Từ khách sạn của bọn mình tới sân bay thì chỉ có 6 km thôi. Và túc túc này thì cũng là mình nhờ khách sạn gọi hộ luôn. Giá là 100.000 kíp. Nhanh ghê, vèo một cái là đã kết thúc chuyến đi rồi. Ta-da! Mình đã có mặt tại sân bay Luang Prabang. Nhìn chung thì sân bay Luang Prabang nhỏ nhưng rất là xinh xắn và đúng theo phong cách của Lào. Nếu mà các bạn đi còn nhiều tiền Lào ấy thì có thể đổi sang tiền Việt ở đây nhé. Yeah. Mình thì bay của Lào Airlines. Thật ra thì có rất là ít chuyến bay thẳng từ Việt Nam sang Luang Prabang và giá vé thì không hề rẻ một tí nào. Bởi vì khách rất là vắng ấy, cho nên là họ làm thủ tục rất là nhanh. Khi mà các bạn xuất cảnh, các bạn vẫn cần điền tờ khai xuất cảnh Lào nhé. Cái mẫu xuất cảnh này nó giống như cái hôm mà mình đi từ bên Thái sang Lào ấy. Mình vừa làm xong thủ tục hải quan xong và bước vào trong sân bay. Thì các bạn có thể nhìn thấy đằng sau của mình là khá là nhiều núi đồi, tương tự như kiểu là sân bay Liên Khương ở Đà Lạt ấy. Sân bay thì có 2 tầng nhưng phải nói là rất là nhỏ luôn. Tầng 1 thì có bán khá là nhiều đồ lưu niệm. Còn tầng 2 thì khi mình lên thì đang dọn dẹp và chẳng có ai cả, rất là vắng luôn ấy. Kia rồi, kia chính là chiếc máy bay mà mình sẽ đi. Trời thì hơi nắng nhưng nhân viên thì rất là chu đáo. Họ chuẩn bị cho mỗi một khách hàng một chiếc ô như thế này. Và đây là lần đầu tiên mà mình đi máy bay được phát ô như thế. You're cute. Máy bay này thì khá là khác biệt so với các cái máy bay thông thường mà mình hay bay. Nó có một cái cánh quạt rất là lớn. Thật ra thì mình cũng có đi một cái máy bay tương tự như thế này khi mà đi từ Hà Nội đi Điện Biên ý. Mình đã hiểu vì sao giá vé đi Lào rất là đắt. Vì thực sự là cái máy bay này nhỏ nhưng mà còn trống rất là nhiều chỗ luôn. Từ trên cao nhìn xuống thì mình ngó lại Luang Prabang thêm một lần nữa. Và ở cái góc này thì phải nói là thực sự rất là đẹp. Chuyến đi này thì chỉ khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ thôi, rất là nhanh. Nhưng mà bọn mình vẫn được ăn. Đây, bọn mình được ăn một cái bánh mì kẹp như thế này, khá là dễ ăn. Và đồ được đóng gói cũng khá là đẹp. Và như vậy là mình đã kết thúc hành trình 10 ngày ở Lào rồi. Hy vọng là cái trải nghiệm của mình sẽ hữu ích cho những cái bạn nào mà đang muốn đi Lào. Hẹn gặp lại các bạn trong những cái chuyến đi tiếp theo. Xin chào.
Bye. Bye bye.